Thường thường trong chuyện cổ tích á, là vịt nó hóa thành thiên nga. Còn ngoài đời cả nhà có tin là vịt nó cũng hóa thành thiên nga hay không? Bây giờ mình sẽ xem thử nha. Đây, cái thanh nắp chặn ở ngoài. Đây là mặt ngoài. Cái này là mà vừa mới đi spa về nè. Hôm nay mình không có sửa laptop nha, mà mình tăng trang laptop. Đây là laptop Acer, mã máy là A514-52. Mình sẽ quay tổng thể ngoại hình cho cả nhà xem. Có khá nhiều vết chày ha. Sẽ sang mặt bên đây. Mặt ngoài đây thì tương đối cũng còn ok. Nhưng mà cái phía cái mặt C nè, anh em mà thấy không có hài lòng, nên anh em mà cần là làm cái máy lại cho nhìn cho nó sạch sẽ và nó thẩm mỹ lại một chút xíu. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình kiểm tra máy nha. Còn bây giờ mình sẽ kiểm tra cái bàn phím này xem như thế nào. Mở phần mềm lướt web lên, mình truy cập vào trang web này và mình gõ tìm kiếm test keyboard và mình sẽ vào trang web này. Mình sẽ kiểm tra bàn phím. Phím tương đối còn đủ hết nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tắt cái máy và mình tháo máy này ra nha. Cả nhà đón xem kết quả như thế nào nha. Tiến hành tháo máy. Tháo lấy mặt D ra. Tháo jack pin ra. Mình vặn ốc của cục pin. Giờ mình sẽ tháo toàn bộ máy luôn nha. Tháo dây cáp anten wifi. Dắt lo. Lấy cái lo ra luôn. Đây đang vướng M2. Sẽ tháo cái M2 ra trước. Dưới cục pin nè, bụi gì mà xanh xanh không biết nữa. Tháo toàn bộ cáp ra. Dắt van. Cáp bàn phím. Cáp chuột. Pin CMOS. Cáp Vega. Tháo toàn bộ những ốc trên nền bo này ra. Lấy cái men ra luôn. Sạch dữ ha cả nhà. Máy sạch dữ luôn. Mở ốc bắt bán lề ra. Mở sẽ lấy cái mặt C ra. Cái bộ này mình cũng làm cho khách luôn ha. Đây là gọi là viên B và đây gọi là mặt A. Sẽ tháo ra luôn.
lấy cái thanh này ra trước. Tiếp đến mình sẽ tháo cái mặt B ra. Tháo cái bo camera này ra, mở cáp ra luôn nha cả nhà. Muốn lấy màn hình này ra thì với cái này nó có cái keo nè, mình sẽ mở keo này ra bằng cách là mình cứ nắm kéo thôi, keo cao su nè. Tương tự bên đây cũng vậy. Vậy đã lấy được cái bộ màn hình ra. Cặp bát bán lề này mình sẽ tháo ra luôn nha. Gãy cái chân đế ốc nữa rồi. Cái này mình sẽ xử lý sau. Bụi mình sẽ vệ sinh cho sạch sẽ. Vậy đã tháo xong cái bên bộ mặt A. Ở đây bên bộ mặt C. Xem vị trí này cần tháo ra không. Để tháo ra thì mình phải cắt toàn bộ những cái chân nhựa này hết. Và mình sẽ hàn lại. Và bộ bàn phím này chắc mình để nguyên, tại vì bộ phận trong đây mình thấy cũng còn được nè. Ở đây mình sẽ tháo cái mặt con chuột này ra. Để tháo con chuột thì đây có cái miếng bát này mình sẽ tháo ra. Lấy cái mặt con touchpad này lên. Cả nhà chờ đón xem kết quả nhé. Thường thường trong chuyện cổ tích á, là vịt nó hóa thành thiên nga. Còn ngoài đời cả nhà có tin là vịt nó cũng hóa thành thiên nga hay không? Bây giờ mình sẽ xem thử nha. Đây, cái thanh nắp chặn ở ngoài. Đây là mặt ngoài. Cái này là mà vừa mới đi spa về nè. Đây là mặt D. Tháo tiếp tục. Và đây là mặt C. Bây giờ mình sẽ gắp thành một bộ máy hoàn chỉnh và mời cả nhà xem có khác biệt hay không. Bắt đầu nha. Bây giờ mình sẽ gắp cái mặt A vào trước nha. Sẽ gắn vào màn hình vào trước. Và cái chân đế ốc của anh em đang bị vấn đề ngay chỗ này mình sẽ khắc phục luôn. Tiên mình sẽ gắn cái bát băng lề này vào trước đi.
Là quăng ốc xong phía bên đây, và cái chân ốc bản lề bên đây, và mình sẽ mở ra luôn. Để chân ốc này vào lại đúng như vị trí. Sau khi gia cố cái chân đế ốc này xong, mình sẽ gắn cái bát bản lề vào. Chỗ này dùng keo, mình sẽ dùng keo hai mặt để mình dán lại cái màn hình ha. Cái vấn đề này nếu mình kỹ thì mình sử dụng bằng keo cao su, như cái keo zin của hãng cũng được, keo đó mình vẫn có. Và đây là cái màn hình của khách. Giờ mình sẽ để màn hình vào đúng vị trí nha. Mình sẽ hạ xuống là keo nó hết liền. Mình sẽ gắn lại dây cáp màn hình, dây cáp camera mình sẽ gắn lại vào đúng vị trí. Mình đã gắn camera vào xong, vào đúng vị trí. Tiếp đến mình sẽ gắn cái mặt B này vào. Đây, còn phần con tem mình sẽ mở ra luôn. Mình ấn cho vào các ngàm hết. Đây, cái thanh này mình sẽ gắn lại vào. Vậy đã mình gấp xong hoàn thành bên bộ mặt màn hình nha cả nhà. Sau đó mình sẽ lấy cái mặt bàn phím lên là mặt C, gắn lại cái touchpad nên cho mình cho vào các ngàm ngay vị trí này. Gắn lại cái thanh này vào. Sau đó mình sẽ vặn ốc. Ở đây là cặp lo, sẽ gắn cặp lo lại vào. Các dây này thì mình đi lại theo như cũ ha, sẽ lòn vào những cái ngàm móc ngay vị trí này. Mình gắn lại cái miếng điểm lót này. Đã đúng vị trí. Keo đây mình dán nè để bảo vệ cái cáp nè. Giờ mình sẽ mở ra. Tiếp đến mình sẽ lấy cái main board, mình gáp vào đúng vị trí. Đây, vướng cái dắt lo mình sẽ lấy lên và sẵn tay mình gắn vào luôn.
Sau đó mình sẽ vặn tất cả ốc của mainboard vào. Pin smart mình sẽ gắn lại vào đúng vị trí, sẽ gắn lại cáp chuột, cáp led bằng phím, cáp bằng phím, gắn lại cái fan vào, vặn ốc fan, đây là em cái M2, gắn M2 vào, vặn ốc lại, gắn cái jack fan vào, sẽ lấy cái cụm màn hình lên để vào cho đúng vị trí, hạ cái cặp bát bản lề này xuống. Tương tự bên đây cũng vậy, gắn jack cáp màn hình vào, vặn tất cả các ốc của cái bát bản lề này. Gắn cái dây cáp anten wifi nè, đi vào lại đúng vị trí. Tiếp đến mình sẽ gắn cục pin vào, vặn ốc cục pin lại, gắn pin vào, mở máy để thử nha cả nhà. Ok, lên hình nha cả nhà. Giờ mình sẽ tắt máy để mình lắp cái mặt đê này lại vào cho hoàn chỉnh. Gắn mặt đê vào cho vào đúng vị trí hết. Sau đó mình sẽ vặn ốc lại. Vậy là hoàn thành nha cả nhà. Và cái màn hình này thì mình sẽ vệ sinh sao cho sạch sẽ. Mình sẽ quay sơ bộ cho cả nhà xem có khác biệt so với ban đầu không. Ở đây phía bề mặt mặt A, và mình kiểm tra cái mặt D. Đấy, vậy hoàn thiện nha cả nhà. Nếu cả nhà xem video này thấy hữu ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh để ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye.